Alo, xin chào anh chị em. Ngày 17 tháng 11 thì Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng đã ra một cái thông tư số 22 2024, và cái thông tư này là sẽ hướng dẫn cái việc cung cấp đăng tải về lựa chọn nhà thầu và mẫu hồ sơ đấu thầu trên cái hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Tức là cái thông tư số 22 này là anh chị em hình dung là nó sẽ thay thế cái thông tư 06 hiện hành ấy. Coi như là bài bỏ cái thông tư 06 và sẽ áp dụng cái mẫu này. Đấy, cái đối tượng áp dụng này là tổ chức cá nhân liên quan việc lựa chọn nhà thầu thuộc cái phạm vi điều chỉnh của điều 1 thông tư này. Điều 1. Và cái thứ hai là tổ chức cá nhân hoạt động lựa chọn nhà thầu không thuộc phạm vi điều chỉnh tại điều 1 của thông tư này nhưng chọn áp dụng quy định của thông tư này. Trong trường hợp này, quy trình thực hiện theo hướng dẫn sử dụng. Rồi giải thích từ ngữ thì nó cũng như vậy rồi đúng không? Nó vẫn cứ như các cái thông tư lâu nay rồi. Chúng ta sẽ đi một lượt xem thử nó có những cái gì. Đây cả cái biểu mẫu, cả cái mẫu lập. Thì cái mẫu lập chút nữa mình sẽ chia sẻ một cái đường dẫn để anh em tải cái tài liệu về thông qua trang web là cài@tuấn-hoàng.com. Thì ở đây là mình cũng đã sắp xếp và có cái biểu mẫu ở đây rồi. Đấy, cho những cái lĩnh vực này: kế hoạch tổng thể, kế hoạch lựa chọn nhà thầu này, lĩnh vực xây lắp, lĩnh vực hàng hóa, lĩnh vực phi tư vấn thì dùng những cái mẫu nào này, tư vấn dùng những cái mẫu nào này, EP này, SC này, PC này, EPC này, máy mượn này, chào giá trực tuyến này. Đấy, báo cáo đánh giá này, báo cáo đánh giá mà đối với đấu thầu qua mạng thì chúng ta áp dụng cái thông tư này. Còn thông tư 07 thì đối với những cái hồ sơ chào thầu không qua mạng. Đấy, và chúng ta chút nữa mình sẽ gửi một cái đường link để mà anh em tải về ở phần mô tả của video này. Chúng ta sẽ đi qua một lượt nhé. Chúng ta đi qua một lượt này. Các biểu mẫu thì chúng ta ngâm cứu sau này. Chúng ta sẽ đi một lượt xem là nó có cái gì là mới. Điều 5 là quy định về định dạng của tập tin. Thì file đính kèm thì lâu nay anh chị em là biết rằng là các cái thành phần file là phải gọi là thông dụng nữa đúng không? Chúng ta phải dùng các cái Microsoft Office, rồi các cái phần mềm đọc file như PDF, AutoCAD, Photoshop, phần mềm đọc file ảnh tích hợp có sẵn ở trên hệ điều hành là Windows. Và chúng ta phải sử dụng cái phông chữ là Unicode. Unicode khác với tiêu chuẩn Việt Nam nhé. Các anh chị là chọn cái phông chữ Unicode này. Đấy. Và cả cái file nén thì chúng ta dùng những cái phần mềm thông dụng như zip hoặc là file ra, chúng ta nén lại. Và tất nhiên là sẽ không bị nhiễm virus, không bị lỗi và không bị thiết lập mật khẩu để cho bên chấm thầu chúng ta sẽ là mở được một cách dễ dàng. Có những cái trường hợp nếu mà vì những cái lý do khác mà không thể mở được hoặc không đọc được thì bên mời thầu phải đăng tải và phát hành lại toàn bộ hồ sơ mời quan tâm, hồ sơ mời sơ tuyển, hồ sơ mời thầu, điều khoản tham chiếu, mời chào giá trực tuyến. Đấy. Và trường hợp phải đính kèm hồ sơ dự thầu, hồ sơ quan tâm, hồ sơ sơ tuyển, hồ sơ lý lịch khoa học không đáp ứng quy định tại khoản 1 của điều này thì dẫn đến là không thể mở hoặc không thể đọc được các file này, và chúng ta sẽ không được xem xét và đánh giá. Đấy, các anh chị em nhà thầu lưu ý cái mục này nhé. Rồi xử lý kỹ thuật trong cái trường hợp mà hệ thống gặp sự cố ngoài khả năng kiểm soát. Thì trường hợp gặp sự cố dẫn đến hệ thống không thể vận hành các gói thầu, thời điểm đóng thầu, thời điểm kết thúc cho giá trực tuyến, thời điểm xác nhận đơn hàng, từ chối đơn hàng, mua sắm trực tuyến, vân vân. Đó. Thì hồ sơ lý lịch khoa học trong thời gian từ hệ thống bị sự cố cho đến thời điểm sau hoàn thành khắc phục sự cố là 2 giờ sẽ được hệ thống tự động gia hạn.
đến thời điểm đóng thầu mới, thời điểm hết hạn làm rõ. Tức là chúng ta hiểu nôm na là chúng ta sẽ được khắc phục sự cố trong vòng 2 giờ. Và cái hồ sơ lý lịch khoa học thời điểm kết thúc trao giá trực tuyến sẽ thời điểm xác nhận đơn hàng từ chỗ đơn hàng là sau 6 giờ kể từ thời điểm mà hoàn thành khắc phục sự cố này. Về cái điều 7 đó là quản lý cái tài khoản và sử dụng chứng thư số. Thì chúng ta sẽ dùng cái tài khoản tham gia hệ thống tạo phân quyền cho tài khoản nghiệp vụ tương ứng với các cái vai trò tổ chức tham gia hệ thống quy định tài khoản 8 điều 3 của thông tư này. Chúng ta sẽ xem cái điều 8 nhé. Và ở đây là anh chị em sẽ hiểu nôm na là như thế này. Bây giờ chúng ta có cái tài khoản của chủ đầu tư và chủ đầu tư đã đăng tải cái kế hoạch lựa chọn nhà thầu lên hệ thống rồi bằng cái nghiệp vụ của chủ đầu tư rồi, và sau đấy thì phân công cho nghiệp vụ của bên mời thầu. Và cái anh bên mời thầu anh sẽ không lập cái hồ sơ mời thầu như trước đây nữa, mà anh phải tạo được cái tổ chuyên gia và tạo được cái tổ thẩm định, sau đó phân quyền lại cho cái anh tổ chuyên gia đấy, anh dùng cái tài khoản của tổ chuyên gia để anh là phát hành hồ sơ mời thầu. Sau đấy chính cái tài khoản là bên mời thầu sẽ duyệt lại cái hồ sơ mời thầu ở trên hệ thống đấy. Và chúng ta lưu ý cái chỗ đấy để chúng ta mà lập và phát hành lại cái hồ sơ mời thầu đấy. Nó có một cái mốc đó là từ ngày mùng 1 tháng 12 trở về sau và mùng 1 tháng 12 trở về trước, để chúng ta áp dụng lại cái thông tư này để chúng ta làm. Rồi chúng ta sẽ xem cái điều 8 gửi và nhận văn bản điện tử ở trên hệ thống. Điều 9 là điều kiện hạ tầng công nghệ thông tin. Rồi kết nối hệ thống với hệ thống thông tin và quản lý ngân sách kho bạc. Rồi cái chương 2 đó là chúng ta cung cấp đăng tải thông tin về lựa chọn nhà thầu. Đấy, chúng ta sẽ xem qua một lượt. Điều 12 đó là thông tin chủ yếu của hợp đồng thỏa thuận khung. Điều 13 là thông tin về dự án, kế hoạch tổng thể lựa chọn nhà thầu. Điều 14 là thông báo, quan tâm thông báo sơ tuyển. 15 là phát hành, sửa đổi làm rõ hồ sơ mời quan tâm. Đấy, đây là những cái điều khoản mà chúng ta đọc cụ thể nhé. Danh sách ngắn này. Điều 17 là thông báo mời thầu này. Bên mời thầu đăng tải thông báo mời thầu trên hệ thống theo tiến độ tổ chức lựa chọn nhà thầu và phù hợp với thời gian tổ chức lựa chọn nhà thầu trong kế hoạch lựa chọn nhà thầu được phê duyệt. Và việc sửa đổi hủy thông báo mời thầu được thực hiện trước cái thời điểm đóng thầu, trừ trường hợp không có nhà thầu nào nộp hồ sơ dự thầu, hồ sơ lý lịch khoa học. Điều 18 thì phát hành sửa đổi làm rõ hồ sơ mời thầu. Điều 19 là hủy gia hạn sửa đổi thông tin đã đăng tải. Điều 20 là kết quả lựa chọn nhà thầu. Thì đối với nghiệp vụ của chủ đầu tư đó là phê duyệt và đăng tải cái kế hoạch, cái kết quả lựa chọn nhà thầu ở trên hệ thống. Và chúng ta sẽ có cái tài liệu đính kèm, nó bao gồm là báo cáo đánh giá, hồ sơ dự thầu như lâu nay, đúng không ạ? Và không cần kèm theo cả cái phiếu chấm của các thành viên của tổ chuyên gia như trước đây nữa. Ở đây chúng ta chỉ cần có cái báo cáo đánh giá của hồ sơ dự thầu thôi. Còn đối với đấu thầu không qua mạng thì chủ đầu tư đăng kết quả lựa chọn nhà thầu lên hệ thống chậm nhất là 5 ngày làm việc kể từ ngày phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu. Tài liệu đính kèm là quyết định phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu, báo cáo đánh giá hồ sơ dự thầu và đăng tải cái báo cáo đánh giá tổng hợp không kèm theo cả phiếu chấm của tổ chuyên gia. Các cái thông tin khác đăng tải trên hệ thống và quy trình đăng tải. Đó, đây điều 21 chúng ta cứ
đọc những cái phần này. Và cái này thì các bạn lưu ý đó là cái tài khoản nghiệp vụ của bên mời thầu bây giờ là duyệt lại cái tài khoản của chuyên gia. Như lúc nãy mình nói đấy, các bạn lưu ý cái phần đấy là cái phần quan trọng. Đó, và còn biểu mẫu thì chút nữa là các bạn tải về theo cái đường link mà mình để ở phần mô tả của video này. Đó, rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Xin cảm ơn.